nó mọc ở cái vùng ngập mặn của Cần Giờ nên người ta rất thích, phổ biến được nhiều. 더울 때 시원하게 한 잔 마시면 달콤하고 쫄깃한 맛이 일품이라고 하네요. 그럼 과연 이 니파야자는 어디서 나오는 걸까요? 다음 날 오전 6시. 전문적으로 니파야자를 채취하는 작업자들을 찾아가 봤습니다. 형제가 함께 니파야자를 따서 판매하는 일을 하고 있습니다. Mình đi vào rừng cặp mí sông nước để mình gặt hái về nước. 필요한 것들을 챙겨서 출발하는데요. 좀 전에 숲으로 간다고 했는데 물가엔 무슨 일로 온 걸까요? Ta nói mạnh không cho xuống tàu đánh ra đưa ra đi vô á, sợ lạc chết. 수심이 얕아 큰 배가 육지까지 닿질 못해 스티로폼 판을 이용해 배까지 이동합니다. 그런데 니파야자를 따러 이곳으로 온 이유가 뭘까요? Cái sườn nước này á, mình phải đi sâu vào rừng đước, rừng lá, chứ ở trên cạn này nó không có sống được. Nó phải có cái nước vô da nó mới ngập, nó mới sinh sống nổi. 건저 지역은 강하구와 해안선이 만나는 곳으로 넓은 맹그로브 숲이 있어 물속이나 습지에 뿌리를 두고 성장하는 다양한 나무들이 자라고 있습니다. Vì cái rừng thiên nhiên á, tự lên rồi dừa nó mọc lên. Cái dừa tự nhiên nó mọc lên những cái lá rồi nó xanh nở những cái trái dừa. 니파야자는 물속에 뿌리를 내리고 습지에서 자라는 식물이라 건저 지역의 맹그로브 숲에서 많이 자생한다고 합니다. 그럼 본격적으로 니파야자를 찾으러 출발해 볼까요? 육지에서 배를 타고 30분 이상 달려야 맹그로브 숲에 도착할 수 있습니다. 지금 보이는 나무가 니파야자입니다. 작업자들이 매의 눈으로 이곳저곳을 살핍니다. Mình nhìn bằng mắt thường là mình tìm kiếm những quả dừa, xong đó mình sẽ gặt hái thu hoạch. 일일이 확인하면서 하나씩 찾아야 해서 따는 것이 생각보다 시간이 많이 걸립니다. Chỗ đó có cái cùi kìa, nó mới chặt hồi sáng, hôm qua gì đó. Đâu anh chỉ đi. Cái cùi đằng đó đó. Đâu anh chỉ đi. Dấu mới. Đâu. Bất cứ ai cũng có thể vào đây. Thì chỗ này không có ai cấm hết, nên người ta thường xuyên vô đây đốn. Mình vô trễ mình phải chịu bị đúng sao, nên không có dừa. 이 지역 사람들 대부분이 니파야자를 채취하고 있어 빨리 발견하는 사람이 임자라고 하네요. 더 깊은 곳으로 들어가 보는데요. 벌써 1시간이 넘게 헤맸는데 아직 하나도 못 땄습니다. 그런데 이때 Cái gì đó con nồi. Cái ông chích trái trời ơi. Chích không kẹp luôn. Chỗ tôi đi rất là nhiều lần. Nhưng mà vô những chỗ mình đi phía không thì mình đi chỗ khác đúng. Vì chỗ đó không có dừa nhiều. 또다시 한참을 찾아 헤맵니다. 그런데 뭔가 발견한 것 같은데요. Ngoài này là ngoài non. Còn ngoài đường thì có thể là 15, 18. 드디어 찾았습니다. Tùy theo. 어렵게 니파야자를 찾았는데 빨리 따지 않고 왜 양말을 모래 적셔 신는 걸까요? Vì cái đất lâu ngày nó sẽ khô, mình nhúng xuống cho nó nở ra để mình dễ mang. Vô chân cho nó dễ. 이번엔 니파야자 자르는 칼을 정비합니다. Con dao nó dày hơn, nó chắc chắn hơn. Mà khi mình chặt cây đầu nó sẽ không bị gãy và mẻ. Còn những dao mỏng thì mình chặt vô đây nó sẽ gãy. Nhiều khi mẻ nữa, không có thử được. 만반의 준비를 마친 형제들이 맹그로브 숲으로 들어갑니다. 그런데 시작부터 난관에 부딪혔습니다. 날카로운 나뭇잎을 헤치며 가야 하는 것은 물론
사방에 쓰러진 나무들이 어지럽게 누워있고 바닥은 군데군데 물 웅덩이가 파여 있어서 걷는 것도 쉽지 않은 상황. 니파야자는 찾는 과정 자체가 험난한 여정입니다. 드디어 니파야자를 발견했습니다. 갑자기 열매를 내리치기 시작하는 작업자. 도대체 왜 멀쩡한 열매를 잘라 흠집을 내는 걸까요? Những quả dừa này á, mình thử nhằm hoài nó già, cứng, nhằm hoài nó lỏng. Nên quả này hơi cứng chắc mình không lấy được. 하하, 열매가 너무 익어 따지 못했습니다. 형제가 함께 다시 정처 없이 맹그로브 숲을 헤매기 시작합니다. 어디에 니파야자 열매가 있는지 알 수 없기 때문에 제대로 된 열매를 찾기 위해선 힘들지만 걷고 또 걸어야 합니다. 새벽에 일을 나와 들어갈 때까지 거의 쉬지 않고 온종일 걷습니다. 열매를 발견했습니다. 이번에도 어김없이 칼로 하나를 잘라서 상태를 확인합니다. 아무래도 합격인 것 같은데요. 니파야자 열매를 시원하게 잘라냅니다. 이번 건 먹을 수 있는 열매인가요? Thì mình nhìn cái ruột nè. Mình thử mà nhìn cái ruột nó nửa ruột trong bọng là sẽ được. 오호, 비교해보니 확연하게 차이가 납니다. 니파야자는 열매가 달리고 4개월 정도 자란 시점에 따는 것이 가장 맛이 좋다고 합니다. Đây là quả non của nó nè. Quả non nó mới mọc. Khi khoảng vài tháng nữa nó sẽ lớn lên như cỡ quả này. 4 tháng, 3 tháng mấy 4 tháng trở lên. Nó mới được cỡ bự vậy. 크기가 꽤 많이 차이가 납니다. 이곳 건저는 감사하게도 녹색 오아시스라고 불리는 맹그로브 숲이 근처에 있어 대대로 니파야자 열매를 채취하며 생계를 이어가는 사람들이 많습니다. 형제 역시 아버지의 뒤를 이어 자연스럽게 이 일을 시작했습니다. 그렇게 어느덧 20년이 넘는 시간 동안 매일 아침 6시면 어김없이 숲으로 나와 니파야자를 따고 있습니다. 험난한 지형 탓에 다치는 일도 잦고 고되지만 주문받은 물량을 채우려면 쉴 새 없이 움직여야 합니다. 사실 부지런히 움직이는 것이 수입과 직결되기 때문에 쉴 수가 없다고 하네요. 그런데 생각지도 못한 문제가 발생했는데요. 진흙 바닥 때문에 제작진이 따라가질 못합니다. 같이 가요. 잘 못 걷겠어. Quả nó xả. 이야, 이 진흙을. 아파지는데요? Đứng lên. 아, 이거 여기 들어가. 결국 장화는 포기했네요. Tới đây Không đây, mang không đây. không đi. Không sao đâu. Không có cây gì đâu, có cối đâu. Mang dưới đi. 이게 Mang dưới được 아니 rồi. 왜 이렇게 잘 빠져요 여기? Rồi ok. Cái này sao mà nó hay bị lún thế? Tại vì đất ở đây là đất mềm, nó không có cứng á. Nên cái độ lún của nó rất là cao. Tại vì cái trọng lượng của mình quen rồi, mình đi cái mặt đất nó quen rồi, có nó khác. Còn nếu như mà tùy theo cái cân nặng nữa, càng cân nặng càng cao thì nó sẽ càng lún. Tại vì mình đi là cái chân cái lực của mình đi nó quen. 그런데 이분들은 어떻게 이렇게 잘 걷는 걸까요? Mình đứng một chỗ nên lâu ngày nó sẽ lún. Vì cái có chất nước nó làm mềm đất á, lún từ từ xuống. Và khi mình không quen á thì mình dở chân lên nó sẽ càng lún nữa. Kiểu như nó dướng. 제작진 때문에 시간이 지체돼 작업자들이 더 서둘러 움직입니다. 채취한 니파야자는 바로바로 배 위로 옮겨 놓습니다.
땅이 심하게 질어 걷기 힘든 곳에서 열매를 땄을 때는 수영을 해서 배까지 운반하기도 합니다. 진흙에서 걷는 것도 그렇지만 수영까지 참 체력 소모가 많은 일입니다. 헤헤, 그런데 아직 4개밖에 못 땄습니다. Mình sẽ qua bên sông. Tại vì mình vô nhầm chỗ nó có thiếu thử nên mình phải đi chỗ khác di chuyển. 주문받은 물량을 채우기 위해 계속 장소를 이동하면서 움직입니다. 어느새 꽤 깊은 곳까지 들어왔습니다. Ở đây có không? Đi vô khúc nữa có lá nữa. Coi trọng con ngã ba mà. Chỗ này sâu thì bây giờ các anh không vào được đâu. Có quay thì quay với vỏ đi. Còn tụi em sẽ lội xuống và thu hoạch dừa. 이번엔 물속에 있는 니파야자를 따기 위해 수영을 해서 이동하는데요. 물이 깊기도 하지만 물 바닥 지반도 진흙으로 돼 있어서 자칫하면 위험할 수도 있다고 하네요. 니파야자를 발견했습니다. 서둘러 열매를 따고 주변에 있는 다른 것들도 채취합니다. Vào lấy được thì nhưng mà cái vỏ mà cái ghe mình nó lùm quá, không có vô được. Mình phải lội vô da. Mình lội sông này phải biết bơi. Tại vì cái sông này rất là sâu. tới đầu. 물속에서 하는 작업은 지상에서 할 때보다 훨씬 더 힘이 듭니다. 계속 열매를 들고 다닐 수 없어 먼저 따놓은 것들은 물 위에 던져놓고 다음 작업을 합니다. 자연이 그대로 보존된 곳이다 보니 도처에 위험이 도사리고 있어 다치는 일이 참 많습니다. 힘들지만 니파야자를 배까지 무사히 운반했습니다. 이번에는 꽤 여러 개를 땄습니다. 일을 시작한 지 어느새 5시간. 일한 시간만큼 니파야자도 수북히 쌓였습니다. 작업자가 방금 딴 니파야자를 쪼개 보여줍니다. 맛이 어떨지 궁금한데요. Rất là ngọt. Là loại mềm là nó nhiều cái ruột hơn là cái dừa cứng. Ví dụ như là dừa cứng là 100 trái là 1 kg, thấy không? Còn cái dừa mềm á, nó tầm khoảng là 120, 130. 오늘은 물속에 있는 열매들이 많이 보여서 다른 날보다 물속에서 작업하는 시간이 더 길어졌습니다. 오후 1시. 이제야 배 위로 올라와 물 한 모금을 마시며 한숨 돌립니다. 수영을 오래 해서 그런지 더 녹초가 됐습니다. 늪지대에서 일하는 거 많이 힘들겠어요. Vâng. Thì mình hái về mình nắng nôi. Phần nữa là cái sức của mình dắt những ngoài dừa da, đổ mồ hôi nữa nên mất rất là nhiều nước. Con người mình rất là mệt. 작업자가 물에 뭔가를 씻는데요. 이건 뭘까요? Mình định luộc nó. Luộc cho nó chín, nhưng mình sẽ để cái miệng nó ra, có cái ruột, cái phần ruột ở trong. 사실 이 고둥은 아까 니파야자를 따면서 틈틈이 잡은 건데요. 맹그로브 숲엔 이런 고둥 말고도 게와 조개, 새우 같은 다양한 생물이 많이 살아서 작업하면서 잡아 종종 요리해 먹기도 한다네요. 오늘은 고둥을 꽤 많이 잡아서 점심 반찬으로 삶아 먹기로 했습니다. Chín rồi anh hai ơi, ăn thôi. Những con ốc này nãy mình luộc cũng đã lâu. Đầu ăn nghĩa. 점심 도시락을 꺼내 뭔가를 뿌리는데요. Bắp ngô.
Bắp ngô người ta lấy hộp ra người ta nấu. 옥수수 죽에 설탕과 땅콩을 뿌린 단출한 점심 메뉴입니다. 여기에 방금 잡은 고등도 함께 먹습니다. 일을 하다 보면 식사를 할 공간이 없어 대부분 좁은 배 위에서 먹을 때가 많고 또 시간도 없어 점심은 간단하게 먹는 게 편합니다. Làm việc vất vả thì ăn vô cảm giác nó rất ngon miệng. Tại vì mỗi người một công việc nó đưa đẩy mình phải chịu mà mình vẫn thích công việc này. 리파야자 채취는 무엇보다 안정적인 수입을 얻을 수 있어 힘들지만 보람 있다고 합니다. 점심을 간단하게 먹고 다시 숲으로 들어갑니다. Chỗ kia hình như có vẻ có anh hai. Mình đi qua bên đó đi. Đi. 다시 힘을 내 작업을 시작합니다. 오전 6시부터 오후 3시까지 꼬박 9시간을 숲에서 일하기 때문에 오후엔 지칠 수밖에 없는데요. 그래도 이번엔 꽤 괜찮은 상태의 리파야자들이 많이 보여서 힘든 줄도 모르고 신나게 돌아다니며 채취를 합니다. 그런데 리파야자 열매가 굉장히 무거워 보이네요. Hoài này thì mười mấy cân, cũng tùy theo cái hoài. Hoài này có thể 20 cân hơn, 20 mấy cân. Rất là nặng. Một tay mình dỡ không nổi. Thử xem nặng không. Thử đi. 우와. Bao nhiêu ký? 몇 킬로예요? 우와, 완전 무거워요. 우와. 우와, 밑에 엄청 무거워요, 이게. 야, 이걸 어떻게 나르지? 우와. 왜 무거워? Rất là nặng. 무거운 건 다 똑같은가 봐요. 그러니까 작게는 20kg에서 많게는 40kg을 한 번에 옮기는 거라 운반도 쉽지 않습니다. 그런데 왜 물속에 열매를 던지는 걸까요? Mình vứt xuống nước cho nó nhẹ. Với lại là sình nó sẽ rã ra không có dính vô cái vỏ. 드디어 작업이 모두 끝났습니다. 오늘 채취한 양은 50개 남짓, 무게로는 약 1톤 정도 됩니다. 일을 마친 형제들이 이제 육지로 돌아갈 시간입니다. 다시 물길을 가르며 약 30분 정도를 달려 무트로 향합니다. 육지에 도착하자마자 서둘러 배에서 리파야자를 내립니다. Bữa nay lấy là nó tầm trung. Thì thường thường là khách đặt tùy theo cái chỗ. Bữa nào mà khách hai mối đợt khác thì trăm mấy mình đốn theo cái giá đó. 배가 도착하는 시간에 맞춰 운반하는 차가 먼저 와 대기 중입니다. 그런데 차에 리파야자를 싣는 것도 다 방법이 있다고 하네요. Bên 5, hai bên 10. Cho nó đều á. Cho đều xe. 바퀴가 3개라 균형을 잘못 맞추면 넘어질 수 있다네요. 3륜차에 리파야자를 가득 싣고 판매를 하러 길을 나섭니다. 아니, 여기 옆에 타고 가시는 거예요? Ngồi với các em đi với các em. À, Ngồi các em đi ạ. đúng rồi. Ngồi cái thứ này. Ok. 안 위험해요? 괜찮아요? Cái gì mà? Không có sao đâu, quen rồi. Đó, 예. 낡은 3륜차가 덜컹거려 엉덩이는 좀 아프지만 배달 가는 길은 늘 설렙니다. 어느새 가게에 도착했습니다. Rồi, chào. Và hôm nay em lấy được 50 quả. Bây giờ số dừa này em sẽ bỏ ra đâu ạ? Dạ, cái bỏ cái chỗ này chắc phải cũng như lại giờ á, giờ người ta cái dừa đó vô đây. Về phải không? Rồi giờ sắp dừa này đi đâu có dừa nào thay dừa nấy. Rồi, ha. ok. Rồi. 리파야자는 바로 팔 수 있는 것과
3일에서 5일 정도 숙성해야 하는 것을 구분해서 내려놓습니다. Đây nè, đây là phải chẻ nè. 이거 Đúng rồi nè, phải đặt nè, phải chẻ liền. 안이 비어있는 것은 숙성을 해야 합니다. 리파야자 한 개의 가격은 18,000동, 하나로 약 990원 정도 됩니다. Hôm nay thì nó cũng trung bình. Giá thì 900.000 này cũng đủ trang trải cuộc sống qua ngày. 가족들을 주려고 한 송이 남겨왔습니다. 피곤함도 있고 열심히 리파야자 껍질을 벗깁니다. Cái này mình chút mình nữa mình nhầm đá đường ăn. Mẹ ơi, mẹ làm cho con tí đồ ăn và chút làm cho con mấy cốc nước sữa. Để lát mẹ làm cho. 어머니는 저녁 준비를 시작하시는데요. 오늘 메뉴는 뭘까요? Món khô chiên, lạc xưởng với miếng canh vậy. 먼저 말린 생선을 바삭하고 고소하게 튀겨주고 아들이 좋아하는 장어 튀김도 준비합니다. 여기에 돼지고기와 채소를 넣은 국과 디저트로 아들이 따온 리파야자 주스도 준비합니다. 소박한 밥상이 완성됐습니다. Kêu mấy đứa con là ăn cơm. Cô, Thảo. Thảo. 낮에는 모두 바빠서 가족이 한자리에 모이는 유일한 시간이 바로 저녁 식사 시간입니다. Đây là mẹ mình, mẹ mình nè, đây là anh hai, đây là vợ mình, con mình và đứa bé nữa. Đây là cháu. 형제는 어머니와 아내, 아이들까지 7명의 생계를 책임지고 있습니다. 가족은 언제나 힘이 들어도 다시 일을 할 수 있는 원동력이 됩니다. 오늘 따온 리파야자도 가족들과 함께 나눠 먹습니다. 가족들 반응이 어떨지 궁금해지는데요. Dạ, tại vì chú hái mang về cho làm rất là thơm và ngon, cho nên rất là ngon ạ. Con đi làm vất vả hả? Thấy cũng thương. Con mẹ mong sao mà con khỏe mạnh làm được rồi. Con đi đúng giờ mệt mỏi dữ rồi đó. Cái dừa nước này á thì nó đi theo tôi có thể kiếm được một cái số tiền trang trải cuộc sống, như là nó tạo cho tôi một cái công việc ổn định để nuôi sống gia đình. Hai nữa là nó như cái ân nhân để đi theo tôi trong cả cuộc đời.